Công an dấu hiệu của Quỳnh Ngọc Vũ. Xin chào các anh chị các bạn. Các bạn là con máy này của Trung Quốc, hiệu là Iseki HC80B phở. Quy bụi quá bụi. Tiếp tục đi theo con này HC80B Iseki. Đừng có chạy vô nhà nha. Đừng chuột chạy vô nhà.
YouTube á, thấy con máy này lạ lạ. Rồi đó thì thấy cua ra là các bạn. Này có con này biết máy cái này của Trung Quốc hay của Nhật nữa. Của Trung Quốc nó chạy nó kêu quá. Trước nữa. Lúa giờ mới ra. Lúa này. Giờ mới ra. Giấy từ 60. Iseki HC80P. Rồi động thái là cắt tông ở ngoài ra lát lắp ra nó vô trời. Nổi kia vậy. Roll 880. Né nhau, biết né nhau là gì? Nhỏ là mình né nữa. Rồi quay ngựa kia, quay lên không quay xuống cái ngộ. Về xuống nữa, đi theo canh bự đi. Thử ông cũng kịp không ta. Lúa này đó.
Đồ lúa nó cũng chạy được chưa. Cảm ơn các anh chị các bạn đã quan tâm theo dõi nha. Chào, gặp lại.